Ăn sướng hơn tụi em ở trong kia. Chị có nuôi dê hả? Có nuôi dê, gì hết dê, gắn đi bơ. Chín hết chưa? Cũng mùa, cũng mùa mà mỏi rồi ta. Chàng ơi, rớt rồi mấy trái con. Giật nó kêu quá trời quá, nó kêu này to thế.
thấy ngọt hả? Thuận á anh, ngọt dữ lắm luôn. Thấy rồi, em rồi. Ngọt ha. Táo ở đâu mà ngọt mà táo ngoài kia.
nó thơm, nó thơm phức luôn. Ngon phết. Ui giời ơi, hộp quá tài. Tiếng tèn mâm thôi. Nóng quá.